Tập 14. Anh xem này. Đây chính là đuôi mỏ. Từ đây chúng ta có thể đi thẳng ra ngoài. Vì đây là đường hầm ngang, nên sẽ không có hiện tượng rò nước hay rò khí gas, vì nó nằm ở tầng cao nhất của mỏ than. Vẫn là kỹ sư trưởng Trần thật thông minh. Tôi nhớ ra rồi, khu vực lớp than mỏng, đào hết cũng chẳng được bao nhiêu, chỉ đủ than dùng qua mùa đông thôi. Là lỗi của tôi rồi. Tôi quá quan liêu, không hiểu rõ tình hình. Không sao đâu, mỏ trưởng. Trước đây chúng tôi đào than cho bọn Nhật. Có thấy ai kêu ca gì đâu, làm ngày làm đêm. Có phải vẫn sống đến giờ đó sao? Đúng rồi, cứ đào là được. Nhưng mà, không thể nói vậy được. Trước kia là đào cho bọn Nhật, còn bây giờ là làm việc cho Đảng Cộng sản. Tính mạng công nhân phải đặt lên hàng đầu. Các đồng chí, tôi hỏi mọi người, chúng ta đào than hôm nay là vì điều gì? Để xây dựng Tân Trung Quốc chứ còn gì nữa. Thế xây dựng Tân Trung Quốc để làm gì? Để dân được ăn no, mặc ấm, sống hạnh phúc. Đúng vậy, phải. Để sống tốt hơn. Nhưng nếu không chú ý an toàn, mạng còn chẳng giữ nổi. Sống tốt cái gì nữa? Mỏ trưởng nói đúng lắm. An toàn là trên hết. Mỏ trưởng la, than này đào ra rồi. Chẳng lẽ để không ở đây à? Than đã khai được rồi thì chở hết ra ngoài. Sau đó mọi người ngồi lại, bàn kỹ rồi mới tiếp tục khai thác. Được. Anh em, chất than lên xe đi. Phía Thẩm Dương, mời các anh nói trước đi. Khi chúng tôi tấn công nhà máy điện Phụng Thiên, tôi đã đặt bom hẹn giờ vào trong toa xe chở than đó rồi. Chỉ cần công nhân ấy, chỉ cần công nhân đẩy toa tháo vào lò hơi thôi là xong ngay. Ai ngờ thằng ngốc đó lại làm đổ cả toa xe. Nó nào có thấy thứ đó bao giờ đâu. Thấy cái đồng hồ trên đó liền tò mò nghịch thử. Cầm cái cờ lê, vặn tới vặn lui, rồi nổ tung. Công nhân chết ngay tại chỗ. Cả nhà lò hơi, kính vỡ tung tóe. Nhưng lò hơi thì chẳng hề hấn gì. Anh em tổ hành động của ta chạy, cứ thế mà chạy. Chạy đến Trung Nhai, tưởng đâu thoát rồi, yên ổn rồi. Ai ngờ bị cộng quân bao vây. Phản kích thì bị bắn chết 2 người. Một người chạy đến bờ sông nhỏ, lại gặp ngay đội tuần tra. Cuối cùng nhảy sông tự sát. Bây giờ làm việc thật chẳng dễ dàng gì. Tổ tiên phong của chúng tôi ở Liêu Dương, Đại Thập Nha định ám sát 2 cán bộ cộng quân ở khu Bạch Tháp. Nhưng quá nóng vội, khi rút súng thì cướp cò. 4 thành viên trong nhóm bị truy đuổi đến tận núi sau Kim Ngân Khố. Đường cùng, không còn lối thoát. 4 người cùng lao mình xuống núi, bị ngã nát bét như bánh thịt. Giờ nghĩ lại mà rùng mình. Phía An Sơn thế nào rồi? An Sơn thì khỏi nói, không động tay được đâu. Đám công nhân luyện thép nghèo kiết xác đó bây giờ theo cộng sản là đúng bài rồi. Bọn họ đeo băng đỏ suốt ngày, tuần tra ngoài đường 24 tiếng liền. Đừng nói ra tay. Ở nhà nhận điện báo còn run đây này, tim như muốn nhảy ra ngoài luôn. Chỗ nào công nhân càng đông, càng khó hành động. Phủ Thuận giờ đỏ rực cờ đỏ khắp nơi. Chỗ nào cũng đỏ rực cả một vùng. Nhìn thôi đã thấy ngứa mắt. Chưa kể, thành phố nhỏ mà, ai nhìn ai cũng quen mặt. Thẩm Dương lại gần Phủ Thuận nữa. Lần trước nhóm Thẩm Dương của các mang tin đến, vừa bước chân vào nhà tôi, mới gõ cửa thôi, đã bị hàng xóm, kẻ đeo băng đỏ, dòm ngó theo dõi rồi. Hắn hỏi han kỹ lưỡng từng chi tiết. Tôi thấy không ổn, đành giả vờ khóc. Vừa khóc vừa nói lấp liếm mới qua được ải đó. May mà thoát thân kịp. Tôi bảo rồi mà. Này, lần trước người từ Phủ Thuận về cũng nói với tôi thế. Bảo rằng đáng sợ lắm, Phủ Thuận không thể quay lại được. Tư lệnh, ngài đừng nhìn tôi. Dưới tay tôi giờ chẳng còn mấy người. Giờ ở Bản Khê cũng chẳng làm được gì. Tôi e là sắp hết đường rồi. Tư lệnh, thời thế này rồi, mình còn lấy trứng chọi đá làm gì nữa. Cứ cố chấp thế chẳng thắng nổi đâu. Tôi thấy đúng là tự cao quá mức rồi. Anh nói sai rồi.
Theo ý tôi, ngày cộng quân điên cuồng nhất chính là lúc ta nghĩ dưỡng sức, gấp gáp tất sinh sai lầm. Lão Tử nói, vô vi vô bất vi. Đạo lý không làm mà vẫn làm được mọi việc. Đội tiên phong của Hải Thành chúng ta cũng lấy tinh thần đó. Quan sát toàn cục, chờ thời cơ, đợi đến ngày lão tưởng tượng giới thạch quay lại Đông Bắc. Chính là ngày chúng ta sống lại. Ý anh là sao? Anh định nói cái gì thế? Anh nghĩ bọn tôi nghe không hiểu à? Ý anh là anh chẳng làm gì cả, nhưng cuối cùng lại muốn giành công lao sao? Tất cả những gì mọi người nói, tôi đều nghe hết rồi. Nào là khó khăn thế này, khó khăn thế kia, tất cả chỉ là cái cớ thôi. Là vì chẳng ai muốn làm cả. Rồi ngồi đây chờ chết mà thôi. Tôi nói thẳng luôn, làm nghề này, nếu không có tinh thần liều mạng cứu mình thì chẳng làm được gì đâu. Vì vậy tôi khuyên các anh em ở đây, hãy vực dậy tinh thần đi. Phải cho bọn tám lộ quân đó nếm mùi, xé lòng xé phổi ra mà đau đớn. Tôi nói cho mọi người biết, nếu các vị ngồi đây vẫn không thể triển khai kế hoạch số 1 trong thời gian tới, vẫn còn ngồi yên án binh bất động, thì tôi sẽ để cho anh ta cùng cả nhà anh ta biết thế nào gọi là vợ chồng ly tán, nhà tan cửa nát. Anh tính xem, phải chở bao nhiêu xe đây? Một mẻ nổ thế này, tôi đoán chừng hơn 200 xe cũng không thành vấn đề. Theo tiến độ này, Mỏ Hồng Thạch Lĩnh và cả thị trấn, chỉ riêng hầm số 1 thôi, than đủ chúng ta qua mùa đông. Ấm áp đón Tết rồi đấy. Không thể chỉ mình ta ấm được đâu. Bên Thẩm Dương, Liêu Dương, An Sơn, dân họ còn đang rét run kia kìa. Nhà máy bên đó không còn thấy khói bay nữa. Tôi hiểu rồi. Mỏ Trưởng La, chờ mấy hầm số 4, số 5 khai xong, nhiệm vụ cấp trên giao nhất định hoàn thành được. Đúng, than tốt thật đấy. Với hầm số 1 này, dù không có bản vẽ, tôi vẫn thuộc nằm lòng mọi chi tiết. Dù sao thì thời Ngụy Mãn, tôi từng là kỹ thuật viên ở hầm số 1. Vậy theo anh nói, những hầm khác anh lại không nắm được sao? Những hầm khác thì tôi thật sự không rõ. Phải có bản vẽ mới làm được. Thế bản vẽ đâu? Vừa nãy tôi nói rồi mà, đều bị đốt hết rồi. Đốt rồi chẳng phải vẫn còn bản sao? Có chứ. Theo tôi biết, mỏ than Hồng Thạch Lĩnh có 2 bộ bản vẽ. Một bản viết bằng tiếng Nhật, giờ chắc trong tay người Nhật rồi. Một bản tiếng Trung, trước kia ở chỗ tôi. Nhưng ngay trước ngày thị trấn Hồng Thạch Lĩnh được giải phóng, tên Phùng Đại Trảo sai người đánh tôi bất tỉnh, rồi đốt luôn bản vẽ đó. Không có bản vẽ là nguy hiểm nhất đấy. Ra than rồi. Sao lại nhanh thế này chứ? Tham mưu trưởng cũng đang ở hiện trường, nói là buổi sáng đã khai được 200 xe than. Cứ đà này mà tiếp tục, mỏ Hồng Thạch Lĩnh như sống lại rồi. Tất cả là lỗi của chỉ huy kế hoạch 1. Không cho nổ mỏ, cũng không cho giết người. Giờ thì hay rồi, than lại khai được. Giá mà tôi biết trước Bắc Bình với Thiên Tân lại thảm như bây giờ, thì tôi đã cho nổ tung mỏ Hồng Thạch Lĩnh rồi. Không chừa lại gì hết. Còn phục quốc gì nữa chứ? Phục quốc cái khỉ gì? Nhìn tình hình Bắc Bình và Thiên Tân, chỉ còn trông vào con sông Trường Giang hiểm trở. May ra mới giữ nổi nửa Giang Sơn của đảng quốc gia. Nếu than cứ ra đều thế này, tích tiểu thành đại, chưa đầy 1-2 năm, mỏ Hồng Thạch Lĩnh lại sầm uất như xưa, tấp nập nhộn nhịp. Chỉ có điều, chủ mỏ giờ đổi thành cộng sản thôi.
Tôi nghe tham mưu trưởng nói, mỏ trưởng mới tên là La Phong. Tên khốn đó, hắn trung thành tuyệt đối với Cộng sản. Thêm vào đó còn có Lãnh Bắc Phong, Lưu Trấn Đông và Lưu Toàn Thạch. Chưa kể ông trưởng ga tên là Vương Thăng. Tên khốn đó cũng thế, hết mình làm việc cho Cộng sản. Có đám người này, mỏ hồng thạch lĩnh này, sớm muộn gì cũng chất than thành núi. Tôi thật không hiểu nổi, đến nước này rồi mà vẫn chưa tỉnh ra. Vậy sao kế hoạch 1 và Hắc Chi Chu vẫn còn giấu giếm, che đậy vậy hả? Chẳng khác gì rụt cổ rùa, ngồi chờ cộng quân đến bóp chết. Giờ tôi bắt đầu nghi rồi, không biết họ có thật ở Hồng Thạch lĩnh không nữa. Tư lệnh Phùng này, theo tôi, dù họ có ở Hồng Thạch lĩnh hay không, ngài xem hiện giờ đám công nhân nghèo đói và cộng quân đang cùng ăn chung một nồi rồi đấy. Chúng ta nhất định phải nghĩ cách đánh sập tinh thần của bọn chúng, phải đánh cho chùng xuống. Kế hoạch 1 hắn. Thôi, bỏ đi. Không được, trong phòng này ngột ngạt quá. Tiền Xuyên Tử, ra ngoài hít thở chút không khí, ra đạp cho giãn gân cốt. Bác à, không được đâu, cẩn thận kẻo trượt chân đấy. Thì trưởng lãnh đã chuẩn bị xong cả rồi. Tốt. Thị trưởng lãnh, phải điều tra rõ ràng toàn bộ các cửa hàng trong thị trấn, lý lịch của từng ông chủ, cả những hộ dân sinh sống lâu năm và những người mới chuyển đến thị trấn đều phải nắm rõ. Điều này có ý nghĩa rất lớn cho việc khôi phục sản xuất, tuyển công nhân và đặc biệt là ngăn chặn gián điệp phá hoại. Hết sức quan trọng. Thị trưởng lãnh, chuyện này thật ra không khó đâu. Ngài xem, ở thị trấn ta, làm ăn lớn chỉ có vài nhà, như nhà Long Thịnh Tường bán vải, Lão Thế Thái bán bánh kẹo, Phụng Nhân Đường và Bắc Bình Đồng Nhân Đường cũng mở chi nhánh ở đây. Quan trọng là mấy ông chủ này nhìn bên ngoài tưởng nhỏ, nhưng thực ra buôn bán không hề nhỏ chút nào. Như Quản Quý Khởi, chủ khách sạn Quản Gia, bên ngoài chỉ là nhà trọ, nhưng thật ra hắn góp vốn trong 2 cửa hàng khác. 2 cửa hàng khác là 2 cửa hàng nào? Như nhà Hạ Đại Nã có quán Nghênh Xuân Cư, bề ngoài thì do Hạ Đại Nã đứng tên làm chủ, nhưng cổ phần lớn nhất lại là của Quản Quý Khởi. Còn quán Vân Vụ Đường của lão Tiêu Bác, người kịch thật sự vẫn là Quản Quý Khởi. Tôi vốn sinh ra ở Hồng Thạch lĩnh, mà sao chưa từng nghe 2 chỗ này nhỉ? Thị trưởng lãnh, 2 nơi đó phụ nữ ngài không nên đến đâu, cũng chẳng phải chỗ đứng đắn gì. Tại sao? Một nơi là kỹ viện, nơi kia là chỗ hút thuốc phiện. Thời Quốc dân đảng còn cầm quyền, mọi người đều nhắm mắt làm ngơ. Ngài không biết đâu. Ngay bây giờ, một số công nhân mỏ của ta có tiền là lại lén lút chạy đến đó, như Hầu Thất Xương trong đội tuần tra, hay Vạn Xuân nhà họ Vạn, đều lén đến đó ăn chơi cả. Vân Vụ Đường và Nghênh Xuân Cư mời vào trong. Đội trưởng Lý, lâu lắm rồi ngài mới ghé đến. Tôi cứ tưởng ngài quên chỗ này rồi chứ. Làm ăn dạo này thế nào? Nhờ phúc của ngài mà vẫn ổn ạ. Nghe nói giờ ngài lên chức rồi cơ mà. Tôi thấy ngài đúng là người thời nào cũng đỏ rực. Nhật chiếm thì ngài được trọng dụng, Quốc dân đảng đến ngài vẫn nổi, Cộng sản lên nắm quyền, ngài lại được trọng đãi. Đội trưởng Lý, ngài đừng giận, tôi chỉ nói vui thôi. Đi nào vào trong, mời ngài. Xin mời. Bên trong ạ. Em dâu, có chuyện gì thì cứ qua tìm tôi nhé.
Người đàng hoàng ai lại đến chỗ chị? Em dâu, chị nói theo oan cho tôi quá. Quán Ngân Xuân Cư của tôi mở bao năm nay, người đến tôi gặp đủ cả. Người đàng hoàng cũng có, chỉ là họ không nói ra thôi. Hà Đại Nã, tôi đã nói rõ hết chính sách cho anh rồi đấy. Anh tự cân nhắc đi, nên làm gì thì tự biết. Tôi hiểu rồi. Vậy lát về tôi sẽ nói với mấy cô ấy, bảo họ rời đi. Nhưng mấy người cũng phải thông cảm chứ. Người ta làm nghề đó bao nhiêu năm rồi, sống nhờ cái thân mà tôi thật không hiểu nổi. Chính quyền giờ cũng quản mấy chuyện này à? Chính quyền cộng sản thì nhất định phải quản. Nói cũng đúng. Con nhà đàng hoàng ai muốn tới chỗ đó làm đâu. Chẳng qua là vì nghèo thôi. Nói trắng ra, cũng chỉ vì đói khổ mà ra cả. Tôi thì chỉ muốn giúp họ có chỗ kiếm cơm thôi. Giờ nói đóng là đóng luôn à? Anh lại nhảy cái gì thế hả? Phải đóng, ngay lập tức đóng cửa. Chờ xử lý sau. Được rồi, đóng thì đóng. Đó, loại chỗ như thế phải dẹp hết mới được. Làm việc phải chú ý chính sách. Chứng tỏ là công tác của ta vẫn còn sơ sài. Cái khối u độc hại chuyên hại phụ nữ ở Hồng Thạch Lĩnh này nhất định phải nhổ tận gốc. Theo tôi thấy, cái lão Hà Đại Nã với Quản Quý Khởi ấy chắc chắn là cùng một ruột. Anh nhìn đi, hỏi tới Quản Quý Khởi là né tránh thấy rõ. Nhà trọ quản gia tồn tại từ thời Ngụy Mãn tới giờ. Quản Quý Khởi chắn không phải tay buôn bình thường. Đừng nghịch nữa. Dậy đi. Không dậy. Dậy uống chút nước đi. Hai vị, mời bên này. Tiền Xuyên Tử, uống vài hớp đi. Thôi, không uống, ông à. Giờ có cho tôi một cô gái trẻ tôi cũng chẳng động nổi. Sức khỏe của ông mới quan trọng. Thằng nhóc này, ta ra ngoài là chỉ thích có cậu đi cùng. Cảm thấy yên tâm hơn. Trong lòng cũng vững. Đừng cử động. Tham mưu trưởng. Con bé, đi đi. Ra thang rồi à? Lớp thang dày không? Không ngờ hầm số 1 lại ra thang trước. Cái thằng họ Trần đó điên thật rồi, cái thằng Trần Khai đó điên thật rồi. Không có bản vẽ mà dám nổ mình khai thác. Đúng là ông trời ưu ái bọn chúng thật. Mà chẳng gặp chuyện gì cả. 2 ngày nay đã đào được 500-600 xe thang rồi. Phải cho nổ tung đi chứ. Nổ thế nào? Ai nổ? Cộng quân canh giữ cửa mỏ số 1. Kín như bưng rồi còn đâu. Hoan nghênh, chào mừng. Đây chẳng phải là cô Mai, con gái nhà họ Lạnh sao? Cô ghé tiệm tôi có chuyện gì thế? Ông là chủ Tiêu hả? Phải, tôi là Tiêu lão bác. Tôi quen thân với cha cô anh Bắc Phong đấy. Mà cô với cậu Tiểu Sơn Đông chẳng phải là Tiêu lão bác? Trời ơi, chị dâu Thạch đây à? Chị nói chuyện nghiêm túc vậy, làm tôi hết hồn luôn đó. Vậy tôi phải nói thế nào mới không làm anh sợ đây? Chị dâu Thạch đúng là vui tính thật đấy. Tôi là đàn ông đàng hoàng, làm ăn chân chính, sợ gì ai chứ? Chủ Tiêu này, ngoài buôn rượu ra, anh còn kinh doanh gì khác không? Không có, chỉ bán rượu thôi. Cha cô, anh Bắc Phong, thường đến đây mua rượu của tôi đấy. Cô xem đi, toàn là rượu nấu thủ công hảo hạng cả. Đây, nhìn chỗ này đi, nguyên liệu toàn là cao lương Bắc Lý Trang, Liêu Dương. Vậy chúng tôi có thể xem thử không? Được chứ, mời vào trong.
Mời vào. Nào, mời, xin mời vào bên trong. Trong này, mời. Tất cả rượu trong này đều là hàng cực ngon. Không phải tôi khoe chứ. Hồi còn thời Ngụy Mãn, mấy thùng rượu này đã nổi tiếng rồi. Mấy thùng rượu này được chở từ Nhật sang đấy. Tôi nhận hàng ngay ở cảng Đại Liên mà. Tiêu lão bác, cửa hàng rượu Vân Phụ Đường này là của ông đúng không? Không phải của tôi đâu. Vẫn là của chị dâu Thạch đấy chứ gì. Tôi nghe nói ở đây còn có người khác góp vốn cơ mà. Ông chỉ là người đứng tên làm việc thôi đúng không? Ai nói vậy? Tin vớ vẩn gì thế? Ông hồi nhỏ thế nào? Chị còn chẳng biết chắc à? Cha ông với cha tôi hồi đó cùng làm ở mỏ Hồng Thạch Lĩnh, giúp bọn Nhật sửa đường ray xe mỏ. Nhà ông có 8 anh chị em. Ông là út. Anh ba, anh tư, chị năm của ông toàn chơi chung với tôi hồi nhỏ. Sau đó thì sao? Cha ông nhờ cha tôi đưa ông lên mỏ. Đầu tiên đào than cùng anh Thạch. Sau bị bọn Nhật để ý, mới được cho học kỹ thuật cơ khí. Ông quên rồi à? Trời ơi, chị dâu Thạch, chị nhớ rõ đến vậy luôn hả? Hồi Quốc dân đảng còn cầm quyền, hầm số 4 bị ngập nước. Hơn 60 công nhân bị chôn sống trong đó. Hôm đó đáng lẽ ca trực là của ông. Không biết sao hôm đó ông lại không đi. Thế là may mắn thoát chết. Sau vụ đó ông bỏ nghề, chạy lên chợ Bắc làm thuê. Nên tôi mới hỏi này, sao tự nhiên ông lại mở được cửa hàng lớn thế này, ngay giữa thị trấn Hồng Thạch Lĩnh? Mấy người như Đông Mai, từ nơi khác về, nói sao cũng được. Nhưng với dân gốc ở đây như chúng tôi, ông nghĩ giấu nổi à? Ông qua mặt được ai đâu. Nói thật với các cô nhé, tôi chỉ là người của ông chủ quản thôi. Ông quản Quý Khởi thấy tôi khổ quá, nên mới cho tôi đứng tên hộ. Chủ Tiêu này, thực ra tôi chỉ muốn làm rõ ai mới là người thật sự đứng sau mỗi cửa hàng thôi. Nói thẳng ra cho nhanh, vòng vo chi cho mệt vậy. Làm người ngay thẳng có sao đâu, cứ giấu giấu giếm giếm như phạm pháp ấy. Đúng, cô nói phải, tôi trẻ người non dạ, lại sĩ diện. Nghe nói chỗ ông còn có phòng hút thuốc phiện à? Như Hầu Thất Xương và đám kia vẫn thường lui tới. Đóng rồi, lâu lắm rồi. Ông quản không cho mở nữa, nói là hại người. Đóng thật rồi, thật chứ. Không tin thì cô tự đi xem đi. Đấy, có thấy đâu. Thôi, lo làm ăn cho đàng hoàng đi. Trốn thuế hay khai gian đều là phạm pháp đấy. Nghe rõ chưa? Dạ, không dám nữa. Đi thôi, đi thôi. Chị dâu Thạch, thị trưởng Lãnh, rảnh thì ghé lại nhé. Đừng bắn mà. Tướng Phùng đâu? Loạn rồi, đám dân nghèo nổi loạn rồi. Lão Tổ Tông, nếu ngài không ra tay, chúng ta tiêu hết mất. Một mụ đàn bà mà cũng dám chỉ thẳng vào mặt tôi, chửi như tát nước, lột da tôi trước đám đông. Tôi còn mặt mũi sống nữa không hả? Không được, tôi phải lo trước, kẻo lát nữa tụi nó quay lại thì toi. Chết tiệt, lần này quyết rồi. Phải trừ sạch vài tên bám đuôi cộng sản mới được. Phải diệt cả nhà Lưu Trấn Đông, để bọn dân nghèo ở Hồng Thạch Lĩnh biết điều hơn, bớt hung hăng lại. Nếu không, chúng ta chẳng còn ngày yên ổn nào nữa. Tư lệnh,
Lệnh của một và Hắc Chi Chu. Chúng ta không thể chờ thêm được nữa. Quá chậm rồi. Chậm chút nữa, biết đâu lại có chuyện ngoài ý muốn. Tham mưu trưởng nói đúng. Trước hết, giết sạch cả nhà Lưu Trấn Đông, xem như trả thù cho nem kim tỏa của tôi. Được rồi. Tham mưu trưởng, làm theo kế hoạch của cậu đi. Nào, hàng rẻ đây, cả đống này. Lấy hết chỉ 5 đồng thôi nào. Lại đây xem hàng đi nào. Xem đi nào. Rẻ lắm đây. Vạn Xuân, nhanh lên. Xem này, tôi mang đồ ăn cho cậu đấy. Ăn lúc còn nóng đi, cả buổi sáng chưa bỏ gì vô bụng. Lát nữa xuống hầm làm sao còn sức mà đào chứ. Ăn nhanh lên, nguội mất ngon. Hay chia cho tôi nửa phần nhé. Thôi, cô ăn hết đi. Tôi không đói, cô đúng là tóc dài mà não ngắn. Cô làm được bao nhiêu việc, cộng sản người ta đều ghi nhận cả đấy. Sau này cộng sản lớn mạnh rồi, cô muốn chen vào cũng chưa chắc được nhận đâu. Biết câu này không? Giờ chịu khổ, sau này hưởng phúc về khổ, hạnh phúc về khổ. Ai nói thế? Ông Lưu Trấn Đông, Lưu đại gia chứ ai. Cả thị trấn ai chả biết. Mọi người làm việc hăng lắm. Lưu Trấn Đông là ai thế? Nghe nói ổng là người của đảng Cộng sản ngầm đó. Hả? Không phải chứ, ngầm. Là sao cơ? Tức là ở Hồng Thạch lĩnh mình, thời Nhật và Quốc dân đảng ấy, ông đã là người của Cộng sản rồi. Chỉ là sợ bị bắt, bị giết thôi, nên mới trốn xuống hầm than cùng mấy người đào mỏ, làm việc dưới lòng đất đó. Dưới lòng đất? Cô nói to vậy, không sợ người ta nghe à? Thì ngầm là ý như vậy đó. Chứ còn gì nữa. Cô đúng là đầu to mà não rỗng. Cái gì mà não rỗng chứ? Ai bảo cô ngu đâu. Đừng nghe mấy lời tào lao, Bí thư Tôn nói rồi. Sau này mỏ sẽ xây nhà cho công nhân ở, còn lắp cả đèn dầu nữa. Lúc đó bánh bao trắng, bột ngô tha hồ mà ăn. Ai còn phải khổ như giờ nữa. Mơ đẹp nhỉ? Ai tin cho được? Không tin hả? Thì đợi mà xem, rồi cô cũng được sống sướng thôi. Vợ ơi. Nào. Thế nào rồi? Ổn hết. Yên tâm đi, Long Cương. Mỏ trưởng La, anh vẫn đang làm đấy à? Khi nào thì có điện vậy? Chú Lạnh, bao giờ mới cấp được điện thế? Bao giờ có điện? Tối 30 chắc chắn có điện. Yên tâm đi. Mỏ trưởng La, Long Cương này, công trình này ai hỗ trợ cho ta thế? Toàn bộ là người An Sơn sang giúp. Nguồn điện cũng từ An Sơn truyền về Hồng Thạch lĩnh, cung cấp ổn định lắm. Long Cương này, cậu đúng là đa tài thật đấy. Tôi còn nghe nói cậu từng là anh hùng chiến đấu nữa mà. Toàn chuyện cũ rồi. Tôi lớn lên ở Hồng Thạch lĩnh từ nhỏ, sau đó mới sang Sơn Đông gia nhập Bát Lộ quân. Cả mỏ Hồng Thạch lĩnh này tôi rành từng ngóc ngách. Mỏ trưởng La, có gì cứ nói, đừng khách sáo. Được, tốt lắm. Vậy các cậu làm tiếp đi nhé. Vâng ạ. Bắc Phong, tôi đi đây. Được ạ. Mỏ trưởng La yên tâm, không có vấn đề gì đâu. Được, tôi đi nhé. Thạch này, anh hét gì mà to thế? Giờ cả mình cảm hết hồn luôn đó. Chú Lạnh, con gái Mai đến kìa. Mai à? Cha cẩn thận đó nhé. Yên tâm đi con, cha leo cột cả đời rồi còn gì. Mai, con tới làm gì thế? Con với chị dâu đi dạo quanh khu phố một chút thôi. Long Cương, sao không ở trong văn phòng? Ra đây làm gì thế? Tôi ngồi yên không chịu được mà. Mai à, điện sắp có rồi đó. Hay là ta tranh thủ làm đám cưới luôn đi. Dù sao giờ tôi cũng rảnh mà. Có điện với cưới xin liên quan gì nhau hả? Có điện thì đèn sáng thì cưới được chứ sao. Tiểu đoàn trưởng, tôi có việc muốn báo cáo. Chuyện gì vậy? Doanh Xuân Cư và Vân Vụ Đường chắc chắn có điều mờ ám. Mai à, đừng nghĩ đi loanh quanh mấy cửa tiệm là an toàn. Phải hết sức cẩn thận. Nhớ kỹ lời tôi nói. Chúng chuyên rình những người như ta đấy. Các đồng chí cũng phải cảnh giác cao độ nhé. Tin đồn đang lan khắp cả thị trấn.
Tôi đoán lũ phản động kia chắc sắp hành động rồi. Chắc chắn định phá hoại. Tôi biết rồi. Tối nay làm gì? Tối tôi ở văn phòng thị trấn viết tài liệu. Tối đừng ăn cơm trước nhé. Tôi đợi cô cùng ăn. Được thôi. Đồng chí Đại Ni lập tức báo cáo tình hình này với trưởng phòng Lỗ. Càng nhanh càng tốt. Rõ. Đi nào. Tôi đi với cô một vòng. Người ta còn đang làm việc mà. Bảo vệ vợ cũng là một phần của cách mạng đó nha. Mai, mình đi cùng nhau nhé. Dân. Đi thôi, đi thôi, làm việc tiếp nào. Hai người kia đúng là thú vị thật. Các đồng chí công nhân thân mến, mời mọi người tập trung lại đây nào. Mỏ than Hồng Thạch Lĩnh sắp chính thức khởi công rồi. Chúng ta cần rất nhiều nhân công. Cùng nhau xây dựng mỏ than mới, xây dựng Tân Trung Quốc. Có trả tiền không đấy? Làm cho Đảng Cộng sản thì cần gì tiền nữa. Yên tâm đi, sẽ ghi sổ trước. Không ai bị quỵt công đâu. Ông Hứa à, ông vốn chỉ là người kể chuyện mà giờ nói năng như cán bộ nhà nước thế. Thằng ranh con. Ai mà chẳng yêu nước. Nhanh mang đống sắt vụn nhà cậu lên nộp cho mỏ đi, rồi đăng ký đi làm luôn. Nhanh chân lên, kẻo hết suất đấy. Sau này mỏ Hồng Thạch Lĩnh phất to rồi, muốn xin vào làm cũng chẳng được đâu. Được rồi, nghe ông vậy, tới nộp hồ sơ ở đâu hả? Nghe tôi nói này. Mọi người nghe đây, phòng làm việc của mỏ nộp đơn tại đó. Mau đi đi, đông người đăng ký lắm rồi. Nhanh lên, nhanh lên. Đi thôi, người kế tiếp. Anh Long Cương, bao giờ anh về thế? Về mà không nói ai biết đâu. Sao anh cũng đi đăng ký? Anh chẳng đang làm ở hầm số 1 rồi còn gì. Người kế tiếp. Chưa đâu, tôi còn chưa ghi danh chính thức mà. Cái này nộp cho ai đây? Còn nhận không? Vạn Xuân. Cái đó đang ở trong tay cậu hả? Hôm trước Bí thư Tôn còn chỉ vào cái còi hơi kia nói, bảo nó chỉ để trưng cho đẹp thôi. Thì ra trái tim lại nằm trong tay cậu đấy. Thế bây giờ sao? Cậu Vạn Xuân, sửa được không? Tôi không dám chắc lắm. Nhưng tôi nghĩ cái này ấy, mang về anh Thạch thử xem. Kiểu gì cũng làm cho nó kêu được. Nhanh sửa đi, lắp xong sớm lên. Giờ mỏ than mình cần có chút tiếng động rồi đó. Anh yên tâm đi, em lo được mà. Chị Mai này, bao giờ mới được uống rượu mừng hai người đây? Đúng đó. Khi nào đây? Cứ hỏi ảnh kìa. Nhanh trả lời đi. Đợi mỏ Hồng Thạch Lĩnh khôi phục sản xuất hoàn toàn, tôi mời cả làng uống rượu mừng. Uống cho tới khi say mới thôi. Trời ơi, em chỉ cho con này quá nhắc. Trời ơi, em chỉ cho con này quá nhắc. Thế thì cưới sớm cho rồi đi. Chuẩn luôn. Năm sau sinh cho ra thằng cu bụ bẩm nhé. Có con tuy vất vả chút, nhưng sống có thêm niềm vui, phải không? Nhà có con nhỏ, lúc nào cũng rộn ràng hơn. Chuẩn đấy, đúng không? Chị Mai, có con chi cho mệt thêm, lại còn ảnh hưởng công việc nữa. Mà lỡ có con rồi thì chắc chị Mai phải mệt xỉu luôn quá. Này, càng nói càng lạc đề nha. Thôi đủ rồi, hai người mau mang cái này lên trên đi. Được rồi, vậy vợ chồng chị, bọn em đi đây. Đi đi, cẩn thận nhé. Cậu cũng tới rồi à? Dân, tới rồi ạ. Hoan nghênh, chào mừng, tốt quá rồi. Tốt quá, nhìn mấy cậu thanh niên này xem, tràn đầy sức sống. Đúng là khí thế ngày khởi công mới có như thế. Xương Tử, chú Lưu, bao nhiêu xe than rồi? Nhiều lắm rồi, đếm không xuể đâu. Mỏ Hồng Thạch Lĩnh của ta cuối cùng cũng hồi sinh rồi. Bí thư Tôn, lão La, Bí thư Tôn, tôi báo cho anh tin vui đây. Hôm nay tôi với tổng công trình sư Trần đã vào sâu nhất trong hầm số 1 xem xét lại rồi. Sau khi kiểm tra, phát hiện trữ lượng than lớn khủng khiếp. Điều đó chứng minh chính phủ dân quốc trước đây với bọn Nhật chưa từng khảo sát kỹ càng gì hết. Anh ấy đúng là thần tiên thật đấy. Tôi đã nói mà. Lão Lưu à, anh Trần này đúng là thần của Hồng Thạch Lĩnh. Đúng, người giỏi nhất vùng này rồi. Chuẩn luôn. Cái mỏ Hồng Thạch Lĩnh này đúng là bắt đầu được lọc rồi đó. Cơ mà nước vẫn chưa rút sạch mà. Sao lại đào được than ra hay vậy? Thế này nè, khu nhánh ở phía trên tầng đá ấy, đá khá lỏng. Thời Ngụy Mãn trước kia, bọn Nhật từng gặp sự cố ở đó. Sau đó họ bịt luôn đường hầm đó lại, rồi bỏ mặc luôn. Đến khi chính phủ dân quốc tiếp quản, chúng chỉ lo đục khoét tiền. Rồi hầm số 1 bị rò nước, cho sống hơn 60 người thợ mỏ. Thật đáng tiếc. Nhưng Bí thư Tôn này, bao năm nay tôi luôn ấp ủ phải đại tu lại hầm số 1 một lần. Hôm nay cùng cũng thành hiện thực rồi.
Tổng công trình sư Trần này, theo tình hình này, có hoàn thành được chỉ tiêu cấp trên không? Về lý thuyết thì còn xa lắm. Không thể so được với sản lượng thời Ngụy Mãn đâu. Giờ chúng ta chỉ như muối bỏ biển thôi. Chuẩn luôn. Bí thư Tôn, đồng chí Tiểu Lạnh à, có một thì sẽ có 2, rồi có 10, rồi 100, rồi 1000, rồi vạn. Không có bản thiết kế mà vẫn đào được than. Điều đó chứng minh một khi có điện, toàn bộ tiến độ công việc của ta sẽ được đẩy nhanh hơn nhiều. Tốt lắm. Bao giờ tôi mới được ưỡn ngực tự hào đi gặp phó cục trưởng Trần và giám đốc quan đây hả? Đi đòi công cho anh em công nhân mỏ Hồng Thạch lĩnh ta đi. Đi thôi, được. Sắp xong rồi, đi nào. Mỗi người cầm 2 quả trong túi. Nghe lệnh tôi, chỉ cần tôi vẫy tay lập tức ném hết sang bên kia, không được để sót một quả. Rõ. Tổ trưởng ơi, tôi xin miễn cho tôi đi lần này được không? Mấy hôm nay chân không ổn lắm. Hôm trước làm ở hầm số 1, bị toa xe thang quẹt trúng. Với lại, tôi cũng không biết dùng cái này mà. Hầu thất, thứ này dễ thôi. Đây là chốt an toàn, kéo ra, rồi ném là xong. Hay là tôi dùng súng cho chắc? Không được, chỗ đó xa quá, bắn không ăn thua đâu. Hầu thất à, cậu biết tôi ghét nhất kiểu người nào không? Tôi ghét nhất là loại người kéo thì không đi, đánh thì lùi. Tiền cậu cũng nhận rồi, giờ lại nói không làm nữa hả? Tiền tôi trả lại. Không cần nữa, anh đừng bắt tôi đi, được không? Chân tôi thật sự. Thôi được, nó đi chỉ tổ vướng việc. Tôi đi thay. Đi cái gì mà đi, bà cứ ở nhà cho tôi nhờ đi. Cái gì bà cũng muốn chen vô à? Lỡ bà có chuyện gì thì chúng tôi sống sao nổi đây? Hầu thất, nói đi, đàn ông cho rõ lời coi. Rốt cuộc làm hay không làm? Khởi công rồi đó. Cái này hay quá đi. Từ nhỏ tôi đã mong được nghe tiếng nó kêu. Này, đồng chí Tôn. Còn Vạn Xuân, tôi gọi cậu ấy là gì nhỉ? Cậu không làm trong mỏ, gọi là chú đi, gọi chú nghe thân thiết hơn. Thế thì tôi gọi là chú Tôn nhé. Còn chuyện là thế này, Vạn Xuân đã dâng hết đồ nhà cho mỏ rồi. Chú xem, có thể cho tôi vào làm luôn được không? Dù gì chỗ này cũng hiến hết cho các chú rồi còn gì. Sau này chắc chẳng cần nhóm bếp nấu ăn nữa đâu nhỉ? Bí thư Tôn à, tôi thấy ý của nhị nha cũng hợp lý đấy. Thôi nào, giờ mỏ vừa mới khởi động lại, tuyển phụ nữ làm gì chứ? Tạm thời chưa có việc cho họ đâu. Giờ thì chưa, đúng. Nhưng sau này khi mở rộng sản xuất phải tuyển thêm phụ nữ, mà còn phải tuyển nhiều nữa. Cậu nghĩ xem, bếp ăn, hậu cần, chăm sóc đều cần tới nữ đồng chí hết. Trời ơi, thế thì tốt quá. Tôi nhất định chờ đến lúc đó. Tiểu Mai, nhanh lắp cái báu vật này vào đi. Chỉ cần còi hơi này kêu lên thì trái tim công nhân ta cũng reo cùng nhịp. Bí thư Tôn à, nếu cái này không kêu được thì mỏ chẳng khác gì như chết cả. Ai nấy cũng mất hết tinh thần. Chuẩn luôn. Đúng thế, phải rồi. Từ nhỏ tôi đã mong nghe nó kêu rồi. Mỗi sáng sớm, tiếng còi vang lên, cha tôi lại ra ca làm. Tối về thế nào cũng mang đồ ăn ngon cho nhà. Đúng thế, tôi với Long Cương cũng lớn lên cùng tiếng còi đó mà. Tiếng vang của nó trong thung lũng ấy, nghe xong thấy lòng bỗng sáng bừng lên, giống như một ngày mới bắt đầu dậy. Mọi người lại bắt đầu tất bật làm việc rồi. Tiếng còi này chính là tiếng kèn hiệu của mỏ Hồng Thạch lĩnh ta, là tiếng kèn xung phong. Hay lắm, hay lắm. Vậy thì hãy để tiếng kèn này vang vọng khắp bầu trời đi.
Hầu thất, chuyện hôm nay cậu có muốn hay không cũng phải làm. Luật giang hồ, cậu hiểu mà. Đây không phải chuyện buôn bán đâu. Nó không làm nữa là thôi hả? Đúng rồi đó. Bao nhiêu năm nay, cậu tiêu của tôi bao nhiêu, ăn bao nhiêu của tôi. Cái nhà cậu ở đó, sao lại to và đẹp hơn người ta? Chẳng phải đều là tiền tôi bỏ ra à? Giờ là lúc đảng quốc gia đang cần người nhất. Bảo cậu làm gì thì phải làm cái đó. Phải tận tâm phục vụ cho đảng và tổ quốc. Hiểu chưa? Tổ trưởng ơi, tôi thật sự sợ lắm. Lòng can đảm của đàn ông là rèn mà có. Doanh Xuân, dẫn hắn đi chuẩn bị đi. Đi thôi. Đi nào. Được rồi, tôi đi. Cùng lắm là chết. Có gì mà sợ. Thưa tư lệnh, loại người như hắn dễ làm hỏng chuyện lắm. Tôi biết rồi. Sau khi các anh xử xong cả nhà Lưu Chấn Đông, diệt sạch không chừa ai. Trên đường về, phải biết tự lo liệu cho mình. Rõ rồi.